Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tạng kinh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, hiện chuyển diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly khổ đạt lạc, tất chướng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suche Doye Arahadi Samyo Samputosye. Namo Takdatha Toda Daya Arahade Tamil Tambo Da Toa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, all Venerable Bhikshunis, and the good known advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát và Thượng Kiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. 诸佛菩萨、师父上人、地藏菩萨、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。It's linking. Are we on 5 dwellings and 2 deaths? Yeah, it takes a while. Be patient. Yeah. You recording too? Yeah. Eventually, I'd like to set up a recording feature as well, because we probably want to record this on DVD and on video. So anyways, probably sometimes next year. Because what happened is that, as I was telling Danny, that next year I probably want to start doing videos of all the sutras. We will be going to printing in the next few months. Because it would be a nice way to make the lecture more lively, more colorful, I guess. Instead of only have a print or MP3 file, now we have video as well. And it turns out the Asians, most of them have a big screen TV, so they don't mind watching the Dharma on the TV. Alright, chắc sang năm mình sẽ bắt đầu thâu video để mình tập phần lớn mấy người Phật tử đều có muốn coi nghe pháp trên TV đó. Alright, we are on slide 1103 of the Earth Store Sutra, ở cái tấm số 1103
của Kinh Địa Tạng. We talking about two deaths, có hai cái loại chết. Funny, we talking about death this morning, earlier in the morning, hồi sáng mà nói chuyện chết. And we happen to be talking about two kinds of deaths that we can conquer. Có hai cái loại chết mình có thể chinh phục được. The first one is share section, birth and death. Cái đầu tiên hết là cái mà phần đoạn sinh tử. Meaning that this refers to, share section refers to the fact that it has portions, it has apportioned, it has defined segments, and cái phần đoạn có nghĩa là có từng phần, có từng đoạn sinh tử. Meaning refers to the ordinary living beings birth and death. Cái này là cái sinh tử của người phàm phu. Because the share and the section refers to share, refers to fixed periods of time and of the physical bodies. So we are allotted a physical shape, okay, a portion of physical shape, and as well as a portion of time that we can live on in this body. So it refers to share section. Cái phần đoạn là nói về cái người phàm phu chúng mình, người trong cái cõi này có cái cơ thể này là một cái phần của một cái xác thịt, một cái phần của thời gian để mà sống. Okay. Thành cái mình để sống hết thời gian đó là mình phải chết. So when we use up all those apportioned things that are apportioned to us, then we have to die. Okay. So this is fixed by nature. Cái phần đoạn đó có nghĩa là nó được ấn định rồi. Okay. Nó có thời hạn, chứ không thể nào nó vô tận. So in other words, the life as we experience here as a human being is fixed by nature. Nói cách khác, cuộc sống này, cái thân này, trong cái thế giới này là nó có hạn chế. You cannot live forever. Không thể sống trường cửu được. Like the externalists, like the Taoists proclaim, chẳng như những cái bên ngoại đạo họ nghĩ là bên như đạo giáo hoặc là bên Thiên Chúa giáo họ nghĩ là mình có thể sống vĩnh cửu, cái đó là không có, là chuyện không có đúng. When you make it, when you made it to fourth stage arhatship, khi quý vị đắc được tứ quả A-la-hán, then you would put an end to this share section birth and death. Thì quý vị ngưng lại cái sanh tử của cái phần đoạn này, phần đoạn sanh tử, mình ngừng nó lại được, mình tự chủ được. Okay. So in other words, only in Buddhism, Hinayana and Mahayana, can you have a dharma to practice that enables you to put an end to the share section birth and death. Trong Phật pháp mới có một cái phương tiện, có cái phương pháp để mà mình có thể tu mà để liễu được cái sanh tử, cái phần đoạn sanh tử. Những pháp khác không có. Yes. First stage Arhat is still are subject to this share section birth and death. Sơ quả A-la-hán thì sao? Vẫn còn sanh tử như thường, vẫn còn phần đoạn sanh tử. Up to third stage Arhat, ngay đến tam quả A-la-hán vẫn còn phần đoạn sanh tử. They still are subject to share section birth and death. Only fourth stage Arhat and higher can you put an end to share section birth and death. Chỉ có tứ quả A-la-hán trở lên mới có thể ngừng được cái phần đoạn sanh tử này thôi. Any other questions? Yes. Okay, the second kind of death that we have to contend with, cái loại sanh tử thứ nhì mà mình phải
mà mình phải đối phó đó là cái biến dịch sanh tử. It's called change, birth and death because it refers to the constantly changing chain of thoughts we have. Nó nói về cái tâm của mình đó, nó chuyên môn, nó suy nghĩ liên miên, không bao giờ ngừng. Cái tâm mình nó thay đổi liên tục, không bao giờ nó ngừng. Our mind is constantly changing without rest. That's why it's called change, birth and death. Bởi vậy mới gọi là cái biến dịch sanh tử. So for example, the arhats, even though they put an end to the share section, birth and death, they have not put an end to change section, birth and death yet. Bởi vậy những ngài tứ quả A-la-hán, những ngài Bích Chi Phật, họ đã họ đã liễu được cái phần đoạn sanh tử rồi, nhưng thì họ vẫn chưa liễu được cái biến dịch sanh tử. Okay, any questions? Yeah. A-la-hán chết về đâu? Ok. Muốn hỏi A-la-hán là trình độ nào? Bích Chi Phật á. Bích Chi Phật tôi không biết. Tu Thiên á, về cõi Phật. Tu Thiên là có pháp môn Thiên, đó là cái môn phái Thiên là gì? Tu Thiên là cái thu gì? Tu Tiên á là Tu Thiên. Tu Thiên. Rồi cõi trời. Okay. Cái cõi trời không có về cõi Phật, trời là khác mà Phật là khác. Ok, vậy là con khôn lắm. Thầy cũng như con vậy đó, thầy cũng bỏ mấy đạo kia đi theo tịnh độ, nó lợi hơn. Thì nói nó là cái thiên là cái thiên không có gì ghê gớm đâu. Cái mà tốt nhất là về vãng sanh. Mà vãng sanh nó tốt hơn nhiều. Mà những người mà bên Phật giáo, Phật pháp mình có cái pháp để mà giúp Phật tử vãng sanh. Những người tin có lòng tin vãng sanh, còn bên phái thiên, tu thiên của họ không có cái pháp đó. Nó lâu rồi, nó mấy triệu năm rồi. Mấy triệu năm. Đúng, cái đó đúng. Nhưng điều cái đó là tại vì họ nhìn một cái phạm vi nhỏ thôi. Còn họ nhìn ra nữa thì Phật còn trước cái khúc đó nữa. Thì đó đúng, Phật là tới cái cõi này, Phật Thích Ca Mâu Ni tới này lúc mà 3.000 năm trước là đúng. Thành cái cõi ông Đức Chúa Trời chẳng hạn, từ thiên đó, nó tới trước Phật đó đúng. Nhưng điều nếu mình nhìn rộng hơn nữa thì Phật đã tới đây là lần thứ 8.000 rồi. Đã thành Phật 8.000 lần rồi. 8.000 đời rồi, thành Phật rồi. Phật Thích Ca này á, trong kinh nói, trên cái kinh Bồ Tát nói là ta đã thường tới cái cõi Ta Bà này 8.000 lần rồi. 8.000 lần rồi, tức là lâu không thể tưởng là thành Phật từ lâu rồi. Thành cái thiên, cái bề thiên của họ, cái quan điểm họ nó còn eo hẹp quá, chưa thấy đâu. Cái Phật giáo mình quan điểm cái thời gian của Phật giáo mình là vô tận. Bên cõi thiên, cõi pháp thiên của họ là họ thấy cuộc đời bên cái cõi trời họ là dài vậy. Đối với Phật giáo mình không bằng một cát nữa. Nó ngắn như vậy đó.
thành ra họ sai lầm đều. Mình đó là mình biết, mình nói với nhau thôi, chứ còn họ tin là chuyện của họ, không phải chuyện của mình ta muốn tin là chuyện của ta. She said about some of the externalists who claim that to practice their dharma, the heavenly dharma, allows them to be born into the heavens, and it's much better than Buddhism, because these dharmas predate Buddhism. I said that's true. You look at Shakyamuni Buddha, he only brought Buddhism to our world only 3,000 years ago. Okay, so it's true that the heavenly dharmas have more order than ours, if you look at it that way. However, if you look at it, you expand your time horizons, then you find out that actually our Buddha sutras indicate that Shakyamuni Buddha has already become a Buddha, has already come to our world 8,000 times already. 8,000 times. As a Buddha. Okay. Well, let me correct myself. Okay, he's come to our world 8,000 times already. Maybe not all of them as Buddhas. Okay. Absolutely. It's not the first time he became a Buddha here. It will not be the last time either. Okay? So how many times do you have to become a Buddha? As many times as suits his fancy. There's no limits. They become a Buddha for a reason. When they have a reason to become a Buddha, they will become a Buddha. Everywhere, at the same time. It's not once a Buddha, always a Buddha? No, this is what we're referring to is manifest becoming a Buddha. Okay, it's manifest. So it's kind of like a play then. No, it's by design to teach us. Well, there you go. So it's not a play per se, but it's for a reason. Okay. So anyway, on their side, the time horizon is too limited. In Buddhism, there is this notion of infinite timeline. So what the externalists consider to be a long time span, like 10,000 years or a million years or 10 million years or a billion years, in Buddhism is nothing at all. Okay? Tại bên họ hiểu cái hiểu biết của họ sai lầm. Mà gặp những người như vậy, người ta nói chuyện người ta thôi. Tại khi người ta nhìn mà nói Quảng Ngân như vậy, tức họ nghĩ là Quảng Ngân dốt, Quảng Ngân không biết. Thành người ta nói như vậy. Khi mà ta có cái thành kiến như vậy, mình không cần nói vậy. Mình chỉ nên nói khi nào người ta muốn cầu cái pháp cho mình thôi. Còn nếu người ta nói để mà tao nói phủ trên đầu mình, để ta nói chuyện người ta. Ta tạo cái khẩu nghiệp cái chuyện người ta không phải chuyện của mình. Không thì hỏi để trả lời thôi, như để cho biết thôi, cho hỏi thắc mắc thôi, chứ còn cái chuyện mà mình không có đối lý với ai hết đó, mình không cần đối lý với ai, người ta tin về chuyện người ta, không phải chuyện của mình. Thì ai mở cũng được, có đủ pháp nào mở cũng được hết, nhưng được cái bên ngũ nhãn họ nó cái phạm vi cái năng lực cái ngũ nhãn của họ yếu thua Phật giáo xa một trời một vực. Mà nếu mà nó mở như vậy, tức là cái khả năng của nó là không có bao nhiêu hết đó. Thành ra kệ cái cũng giống như là mình có thể chạy bộ vậy. Thì có người chạy được 1 mai, người chạy 2 mai, người chạy được 100.000 mai. Ok, tùy. Thành chuyện người ta đâu thể nói là chiếc xe nó cũng giống nhau. Chiếc xe Toyota thì nó khác chiếc xe Chevrolet. Cái khả năng nó khác nhau. Mình không cần so sánh. Chuyện người ta.
Mình chỉ biết rằng là mình chỉ biết rằng là mình cái giữ vững lòng tin mình, cái Phật pháp mình, cái pháp mình nó cao siêu hơn nhiều. Bởi mình quá cao siêu thành mình chỉ những người có đủ phước, có những người có đủ căn cơ mới được nghe tới. Còn những người ta chưa đủ căn cơ, ta đi theo mấy chuyện tầm bậy không à. Thích mấy chuyện tầm bậy. Còn mấy người có căn cơ nói mấy chuyện tầm bậy không thèm nghe. Không thích. Không làm người ta động lòng được. Mình nhìn biết ngay à. Gặp mấy người đó mình không cần cãi lý người ta. Tại người ta thích chuyện tầm bậy. Mình nói chuyện đàng hoàng người ta không muốn nghe. Nói làm cái gì? Tại mình chấp nhận. Kệ, đâu có sao đâu, từ từ. So I said, there's no need to argue with these people. They have their own beliefs and that works just fine for them. It works for them. Nothing wrong with that. For people to be exposed to Mahayana requires a lot of blessings. If you have those blessings, naturally there's something that happens. When you hear about these externalist dharmas, you're not attracted to them at all for some reason, no matter what. When you hear Mahayana principles, something inside strikes resonates, and you are drawn to it. That's the nature of your blessings. Cái phước mình, khi mình có phước thì mình nghe pháp mà, nghe đại pháp một cái là bỗng nhiên trong tâm mình nó có cái sự hưởng ứng ngay lập tức. Còn cái mình không đủ phước mình nghe một cái là mình dội, mình chịu không nổi. Thích nghe tầm bậy hơn là thích nghe đại pháp. Anh thôi, những người như vậy mình chịu thôi. Mình giúp người ta được chừng đó là hết sức rồi. Mình chỉ nghe nói mang cái danh là đại thừa không là đủ rồi. Sức là chỉ nghe được chừng đó thôi, không nghe hơn được nữa. Yeah. So sometimes you have to be content with what living beings can afford to receive from us. You cannot give them something and they cannot take. Người ta không đủ sức nhận được thì mình không có quyền cho người ta. Mình không được phí phạm như vậy. Okay. Thành ra khoan giúp người ta đâu, mình mới đủ sức giúp mình nữa đã. Mình đủ cái sáng suốt rồi, khi mình thấy được người ta rồi mình mới nghĩ chuyện giúp người ta. Thành từ từ. Thành lúc mà ông xã ông nói là chuyên môn nhảy đó, quên cái thích làm chuyện mà quên cái căn bản đó là cái yếu như vậy, ông nói đúng. Mình phải biết lượng sức trước. Anh ra ngược lại bây giờ tôi theo bên này thì có cái pháp để tôi biết tự lượng sức lấy, tôi tự bổ túc cái sức tôi. Còn quý vị có sức có pháp nào để làm cái chuyện đó? Anh nói tùy mình tùy duyên mà tu. So anyway, the change, birth and death refers to the mind that constantly runs, spins. Cái biến dịch sanh tử là cái óc mình nó chuyên môn nó chạy. Okay, and then there's no way for you to stop. Put a stop to it. Không cách nào mà bắt cái cho phép nó ngừng lại được. Okay, I'm referring to the subtle level. I'm not referring to the conscious thinking. Cái này tôi nói về cái biến dịch này, không phải nói về cái óc suy nghĩ quý vị nha. Cái óc suy nghĩ quý vị, cái mà đang suy nghĩ bây giờ đó, đang nghĩ tới con hươu rồi tới nghĩ tới con vượn đó. So the conscious mind I'm referring to is the mind that thinks of a monkey and then thinks to orangutan. That mind. It keeps on linking one subject to another. That conscious mind, you can put an end to it when you reach a fourth stage arhat. Khi mà quý vị, cái óc mà quý vị đang suy nghĩ mông lung đó, chuyên môn nghĩ là tới một cái vấn đề này, nghĩ tới vấn đề thứ nhì, đó, là cứ tiếp tục nghĩ liên tục như vậy đó. Cái óc đó là cái óc suy nghĩ của mình đó. Thì khi quý vị đạt tới tứ của A-la-hán, quý vị ngừng nó được. Chẳng hạn như, give an example. Okay? Right now, if I say that think about dinner. Chẳng hạn như cho quý vị điển hình cho quý vị hiểu. Chẳng hạn tôi nói quý vị bây giờ ngồi đang nghĩ, tôi yêu cầu quý vị nghĩ về bữa cơm tối. Okay? As soon as you hear about that, your mind thinks about, steak. So the next thought arises immediately. Okay? Thì một người nghe nó nghĩ cơm tối á,
là mọi người nghĩ phải nấu cơm, tự động nó nhảy tưng tưng, tư tưởng nó nhảy lên tưng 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 như vậy đó. Người tứ quả A-la-hán á, có thể nói ngừng lại, là không có suy nghĩ nữa. The fourth stage Arhat says stop, and he stops thinking. That's the end of the share section, birth and death. Okay? Người tứ quả A-la-hán có thể nói là ngừng, không được suy nghĩ nữa. Thì cái đó là cái khả năng của người phần đoạn sanh tử được liễu cái đó rồi. No, share section, birth and death. I'm going there. Okay. Stop, don't think anymore. That is the fourth stage Arhat. Right now you can't, right? Thì bây giờ quý vị có ngừng lại được không? No one can, right? Anyone can stop their thoughts right now. You say, stop! And stop that. You don't think anymore. Ngừng có nghĩa là sao? Nó ngừng một cái mà không có suy nghĩ nữa. Cái đó là người tứ quả A-la-hán. That's fourth stage Arhat. Is it clear? Now, once you have the ability, something else is still running. Khi mà tới trình độ đó rồi, vẫn có cái chuyện thay đổi. This refers to the change, birth and death that Randy asked earlier. Cái phần đó còn thay đổi, biến dịch đó là cái biến dịch đó. Nó giống như cái tư tưởng đó, mình nói ngừng đó, tư tưởng nó còn thô. What I refer to the conscious thinking there, the conscious mental process there, is the raw form. Okay? The coarse form is a much more subtle layer underneath. Có một cái tầng lớp ở dưới nó sâu hơn một tí, nó vi tế hơn một tí. That refers to a formation. Okay, in the formation skanda, trong ngũ ấm á, cái đó gọi là cái hành. Cái hành là giống như là trên mặt biển. So let me give you an analogy to help you understand. Your conscious thoughts, your coarse thinking is analogous to the waves on top of the pond, of the ocean. Nói cho quý vị một cái ví dụ. Cái tư tưởng thô mình có ngày hôm nay đó mà quý vị ngừng cũng được đó. Okay? Thì cái đó nó giống như là những cái làn sóng trên biển. Okay? The exact analogy. All those thoughts are so coarse they appear like waves on the ocean. Những tư tưởng mình thô đến độ nó giống như những cái làn sóng trên mặt biển vậy đó. Is it clear? Now, underneath the ocean there are undercurrents. Ở dưới mặt biển thì có những cái dòng nước nó chảy ở dưới, đúng không? We all know that, right? The formation skanda refers to those undercurrents. Cái hành ấm là nó giống như cái dòng nước nó chảy dưới mặt biển vậy đó. Okay, you cannot see them, but they're there. Mình không thấy được, để nó không chạy. Cái đó là cái biến dịch. That is called change, birth and death right there. Is it clear? Ai thắc mắc gì không? So the change, the formation skanda is something that the Arhat cannot put a stop to. Cái biến dịch đó là cái sanh tử, là cái người tứ quả A-la-hán không có khả năng làm nó ngừng được. Whereas the bodhisattvas, the enlightened cultivators in Mahayana can put an end to it. Ngược lại, những cái ngài thánh nhân bên Đại Thừa có thể làm nó ngừng được. Hoàn toàn ngừng được. Is it clear? Of course, it's a little bit beyond you. Nó hơi ngoài tầm tay quý vị tí, để nói cho quý vị biết. Okay? Because this is not clearly explained in you'll be hard pressed to find a precise explanation of this. Ít người giảng lắm, tại vì người ta chưa hiểu cái phần này, chưa thấy những cái chuyện này. Okay, any questions? So these two deaths, okay, refers to a mental processing the coarse thoughts that can put an end to. Phần đầu tiên hết á, that's called share section. Cái phần đoạn á, là những cái tư tưởng thô mình có thể ngừng lại. Óc suy nghĩ mình đừng suy nghĩ nữa. Từng cái tư tưởng nó nhảy lên đó, mình ngừng nó lại được. Đó là cái phần đoạn sanh tử. And then underneath
Còn ở dưới thấp hơn, nó sâu vi tế hơn là cái hành thức, cái hành ấm. At the formation skandha refers to that very subtle movement of your consciousness. Cái hành ấm là cái biến chuyển của cái tâm thức của mình, nó rất là vi tế, không quý vị không thấy được. You cannot see it. Even the fourth stage arhats cannot see it. Ngay những ngài tứ quả La Hán, những vị Bích Chi Phật cũng thấy không được nữa. Mà only the Bodhisattvas can see it. Chỉ những quý Bồ Tát mới thấy được thôi. Họ thấy được, họ ngừng nó được. Not only can Bodhisattvas see them, they can also put an end to them as well. Can put a stop to them as well. Họ có thể ngừng lại được luôn nè. Is it clear? Yes. Mạt na. Đúng. It's still within the alaya consciousness, yes. Tu như vậy trật, tu như tu tầm bậy. She's referring to she read somewhere that you stir it up, so like you stir it up, and so these formation skandhas surface. I say no, that's a wrong way of practice. Người mà nói biên cuốn sách đó đốt sách đâu hết, người đó nó tầm bậy. I say if whoever authored that kind of instructions, burn up all his instruction books. He's wrong. Theo đó là chết. You follow them, you fall. You have big problems. Okay, anything else? Cái khổ là vậy đó. Đọc sách là đọc chứ đã, xong rồi nó toàn là chuyện tầm bậy không. Rồi ngồi, rồi lúc mình tu mấy cái đó nó bị khơi lên. Nó toàn là đồ rác rưới mình không, mình vất. Trước tôi bị như vậy lâu lắm. This is what happened to me. I read a lot of books from these well-known masters. And they're so well-known and they're readily available, so I spend a lot of time reading them. And so when I meditated, when I cultivated these things, I had to face their claims. Lúc mà tu thời gian tới một cái trình độ là phải gặp những cái cảnh giới họ tả ra, mình mới thấy là họ tả trật. Then I realized all these states were wrong. They described was wrong. So what did I do? I dumped a lot of garbage. Nó phải làm cái gì? Là những cuốn sách mà tôi đọc đó, mấy chục cuốn sách tiếng Tàu, tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng này nọ, là phải đem vứt thùng rác hết. Dễ sợ lắm. Because it keep on surfacing. Lúc mình tu, mấy cái tư tưởng tầm bậy đó, mấy cái lời chú thích và tầm bậy đó, nó cứ trồi lên đều. Mình tới, cảnh giới như vậy, đúng rồi, cái ông kia, ông tổ sư, ông đại sư ông nói như vậy. Thì mình thấy rằng ông này ông nói trật lắm. Mình đi theo cái đường ông mà dạy đó là chết với ông. Okay. Thành ra cuối cùng mình phải những cái tên, những cái người mà mình khi mình biết mà ông tới một trình độ dạng trật đó rồi là tất cả những sách ông là phải vứt hết, không có được đọc. Thành bức trước mà tôi đọc bao nhiêu sách đó là phải đem làm vứt ra khỏi óc. Nó cứ quấy mình hoài. So what happened is that you realize that
You realize when you cultivate, you face these states, and you follow the instruction, then you realize that you're in trouble. So once you realize that, then you have to undo the instruction. You have to disregard the instruction. But the funny thing is that, because those are your reference points, all these keep on popping up when you cultivate. So they become your obstruction. Những cái lời chú thích đó, những cái lời giáo huấn đó, thay vì nó giúp mình tu, nó cản trở mình tu, nó phá việc tu hành của mình. Vứt hết, xả hết. So they become your obstructions. Therefore, you are in dire needs. You need to undo all that garbage. You dump them all out. So what did I do? Well, whoever the author was, I purged them all from my memory. Thành lúc đó tôi phải làm gì? Những cái vị thầy đó, tôi xóa hết. Những sách tôi đọc là xóa hết. Không cần biết. Mỗi lần mà nó gợi lên thấy nó có cái tên này, cái này từ ông kia là xóa, không cần suy nghĩ nữa. So what happened is, as I continue, these keeps on surfacing. Càng ngày mình tu mình phải thấy những cảnh giới họ đang diễn tả. Thì họ thêm một cái, when I see them associated with the names, I purge immediately. So I save myself a lot of time investigating. Thành đỡ tốn thời giờ lắm. Mình ít bớt suy nghĩ. But I still needed to spend a lot of time doing the purging. Nhưng đều phải tốn rất nhiều thời giờ để mà vất nó. Thành cái tai hại dễ sợ. So you don't realize how dangerous it is to read the wrong instructions. Lỡ dài mà đi đọc mấy cuốn sách mà chú thích mà họ chỉ đường tầm bậy, tu rồi sẽ thấy tai hại không thể tưởng được. Very dangerous, folks. Rất nguy hiểm. This is why when I recommend books to my pupils, I recommend I have a very short list. Là lúc mà tôi giới thiệu sách đọc á, cho những người học trò tôi á, tôi giới thiệu rất ít người. Rất là ít người. Because I do not want them to go through what I went through. Garbage dumping. It's a very, very tedious process. Tại vì tôi muốn tránh cho quý vị phí thời giờ như tôi đã phí. Tôi tốn rất nhiều thời giờ để mà xả rác. Vứt rác hết. Đầu toàn là rác không. I'm just like the typical person where we are bookworms. We think that for us to cultivate, we better do our own research and read up as much as we can, okay, from these important personalities, important teachers. Little do we know that their instructions are off. Tôi cũng giống như quý vị đó, người thông thường vậy, muốn tu nghĩ là mình phải cần nghiên cứu, mình đọc hết sách này sách khác, nhất là những cái người mà nổi tiếng đó, mình đọc hết sách người ta. Để tại người ta nổi tiếng, tại chắc có gì tao mới nổi tiếng được. Đọc rất là nhiều sách. Tôi là một sách nào tôi cũng đọc hết đó. Sách gì về Phật giáo tôi cũng đọc hết đó. Mà tôi hiểu được tôi đọc. Không hiểu tôi cũng đọc nữa. Rồi sau mới khám phá ra họ giảng tầm bậy. Thành tốn nhiều thời giờ không thể tưởng được. It cost me a lot of time, folks. It cost me so much time. Thành sau này tôi muốn giới thiệu. Những người tôi giới thiệu rất là ít. Giới thiệu Ngài Tiến Hóa. For example, I recommend Master Sri Noir's books, hands down, no hesitation. Okay. Ngài như những cái vị tới đây mà nghe nói là ông thầy những sư phụ mà chỉ cách tu luyện, mà cách làm sao giải quyết vấn đề đó, tôi nghe một cái tôi nghe là trật lất hết, phải sửa lưng hết, phải sửa đó, tại vì đi theo con đường đó sẽ vào con đường bế tắc. So, for example, the people who come here and cultivate, and they come from people with some significant accomplishments, arhats and so on. And so, when they refer to the teacher's instruction, I have to correct them, because I realize that if they follow these instructions, they eventually will get into trouble, big trouble. By then, it's very difficult to undo. Nếu không sửa ngay bây giờ, lúc mà tới đó rồi, rất là khó sửa.
Any questions? All right. I don't know how we got there, but moving on. 1104. Tấm 1104. Accomplished wisdom Buddha. Trí thành tựu Phật. And this Buddha here accomplishes the wisdom of all modes, which is the wisdom of the Buddha. Cái vị Phật này đã thành tựu cái nhất thiết chủng trí. Cái đó là cái trí huệ của Phật. Okay. Get used to these terminologies. Quý vị quen từ từ. Because we are investigating Mahayana. Mình đang nghiên cứu về Đại Thừa. Thành cái gì phải chịu khó bỏ thì giờ mà học một vài chữ Đại Thừa, danh từ Đại Thừa, nghe từ từ cho nó quen. Therefore, you should invest the time into listening to these things. Don't try to understand them. Không cần hiểu, chỉ cần nghe thôi. You need to listen. I need you to plant the seeds. Mong quý vị có cơ hội để mà trồng cái chủng tử thôi. Không cần hiểu. I don't need you to understand, okay? I just need you to be aware of these concepts. That's all. Muốn biết quý vị nghe để biết ý thức được những cái danh từ như vậy thôi. Rồi trong tương lai những cái chủng tử nó chín là tính sau. Alright, any questions? Unsurpassed Buddha, vô thượng Phật. He's so called because his attainment is already unsurpassed, unparalleled, and he has nothing to sever. Bởi vì vô thượng Phật này, tại vì được cái danh hiệu như vậy đó, tại vì ngài đã là vô thượng rồi, không ai hơn ngài được nữa, không ai cao hơn được nữa, và không còn gì để mà đoạn nữa. Okay. Wonderful sound Buddha, diệu thanh Phật. This Buddha here makes a living produce a mind of great joy when listening to him speak the Dharma, and the sound he produces when speaking Dharma is without compare. Ngài Diệu Thanh Phật này là khi mà thuyết pháp á, thì cái âm thanh của ngài thuyết pháp á, làm cho chúng sinh một cái khoái lạc và thích nghe pháp, và những cái âm thanh của những chúng sinh khác á, không thể nào mà so sánh được với âm thanh của ngài. Full Moon Buddha, mãn nguyện Phật, refers to the perfection of all the virtues, like the moon like a full moon. Là mãn nguyệt này là tượng trưng cho những cái đức của ngài mà nó được vẹn tròn, nó được thành tựu, nó hoàn tất, giống như cái mặt trăng tròn trong rằm vậy. Moon face Buddha, nguyện diện Phật. Very captivating. Vị Phật này rất là đẹp trai, giống như là mặt trăng tròn vậy đó. As alluring as a full moon, and this light reaches the 10 direction, complete with kindness, compassion, joy, and renunciation. Rồi cái ánh sáng của ngài á, nó khắp tất cả 10 phương, đầy đủ với là từ bi hỷ xả. So the moon is the king of all constellations. Mặt trăng là cái vị lãnh đạo của tất cả những cái hành tinh trong ban đêm. So each Buddha's name here contains limitless merit and virtues that pervade the Dharma realm. Mỗi cái hồng danh của ngài, mỗi vị Phật này là chứa đựng hết vô tận công đức ở khắp tất cả pháp giới. And that's why even though they only mention one virtue, actually each virtue contains all other virtues, because when you perfect one virtue, then all the other virtues are also perfected. Tại vì mặc dầu chỉ một cái danh hiệu của vị Phật thôi á, để nêu ra thôi á,
là thiệt ra nêu ra một cái đức như vậy á, thì trong mỗi vị Phật á, thì mỗi đức nó có hết tất cả những đức khác. Tại vì khi quý vị tu, mà quý vị muốn hoàn mãn một cái đức á, là quý vị có thể hoàn mãn tất cả những cái đức khác. To perfect one virtue means you have to perfect all other virtues. That's why it takes time to become a Buddha. Bởi vậy làm Phật á, tốn thì giờ nhiều dễ sợ lắm, không có dễ đâu. Okay? And that's why when you recite one Buddha's name, you create limitless virtues. Bởi vậy khi mình niệm hồng danh một vị Phật á, là mình tạo vô tận công đức. Nó lớn như vậy đó. Okay? So when you hear of this Buddha's name, cái kinh này nói, nếu như quý vị nghe được cái hồng danh những vị Phật này, you will not fall, không có đọa. And that's music to my ears because that's one of my fears. Đối với tôi rất mừng tôi nghe những chuyện đó, tại vì tôi rất sợ đọa. The more you cultivate, the more you should fear falling. Càng ngày càng tu, càng biết tu, càng ngày càng biết sợ cái đọa. Cái đọa nó rất là nguy hiểm. All right. You don't want that to happen even to your worst enemies. Ngay cái người mình thù hận nhất á, trong cuộc đời này, mình không muốn người ta đọa nữa. Tại nó khổ quá này. Nó quá tai hại này. Okay? Lắm no 5, tấm 1105. If even one person in a dying person's family loudly recites. Okay, there's a typo here. Sorry about that. If even one person in a dying person's family loudly recites one Buddha's name for the sake of the dying person, the dying one will quickly be free from all karmic offenses except the uninterrupted retribution of the 5 offenses. The 5 uninterrupted offenses warranting uninterrupted retribution are so extremely heavy that one who commits them should not escape retribution for myriads of aeons. If, however, at the time of the offender's death, another person recites the name of the Buddhas on his behalf, his offenses can be gradually wiped away. How much more will this be true for living beings who recited those names themselves? The merit thus attained is limitless and eradicates measureless offenses. Những kẻ lâm mền chung, quyến thuộc trong nhà, dầu chỉ một người vì bình nhân mà cao tiếng niệm danh hiệu của một đức Phật, kẻ mền chung ấy, ngoài trừ ngũ vô gián nghiệp, các nghiệp báo khác đều tiêu diệt. Ngũ vô gián nghiệp tuy cực kỳ trọng, phải trải ức kiếp vẫn chưa thoát khỏi, nhưng mà nhờ lúc mệnh lâm chung được người khác niệm cho danh hiệu của Phật nên nghiệp dữ ấy cũng tiêu dần đi. Huống chi có chúng sinh từ xưng từ niệm đắc vô lượng phước và tiêu vô lượng thọ. This refers to the power, awesome power of the Buddha's virtues and the extreme benefit, the inconceivable benefits of reciting the Buddha's name. Cái phần này là nói về niệm cái công đức của hồng danh của Phật, niệm hồng danh của Phật là bất khả tư nghị và có thể giúp chúng sanh thoát nạn. When you recite the Buddha's name at death time, khi mà lúc mà chết mà được nghe một cái hồng danh của một vị Phật, okay, your mind at that time at its fiercest and sharpest. Lúc mà mình sắp chết, cái óc mình nó rất là sắc bén, rất là mãnh lợi. Okay. And if you hear of the Buddha's name, lúc đó mà nghe được cái danh của Phật, the mind will not let go of the name and will be able to sustain it in thought after thought. Thì lúc đó khi mà được nghe hồng danh của Phật trước khi chết thì có khả năng là không có quên được cái hồng danh của Phật và cứ giữ nó trong cái tư tưởng ngoài, giữ từng niệm bất xả.
So because of that reason, except for the 5 worst offenses, tại là trừ vì như vậy, ngoài trừ ra cái tội ngũ nghịch, all other offenses can be eradicated. Thì những cái nghiệp khác có thể được xóa. Tội ngũ nghịch không xóa nổi, tại vì nó nặng quá. The 5 rebellious offenses they cannot be eradicated totally because they're way too heavy. So rely on the Buddha's power. All the karmic obstructions can be eradicated just like light disperse darkness. Tại nên nhờ cái lực của cái hồng danh của Phật, những cái nghiệp chướng có thể được xóa giống như là ánh sáng mà nó xóa bóng tối. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. The 5 rebellious offenses or 4? You only want the 4 or 5? You want 5 or 4? You want the 5, right? Hỏi cái 5 ngũ nghịch là gì? These are the unforgivable offenses in Buddhism. Đây là 5 cái tội mà bên Phật giáo không có tha thứ được. Rất là nặng. If you commit these offenses, you will fall to the Vichy hell. Phạm 5 cái tội ngũ nghịch này là sẽ đọa vào địa ngục A Tỳ. The Vichy hell is the worst place that you can be in this Dharma realm. Cái ngục A Tỳ là cái chỗ mà tệ nhất mà quý vị có thể tới được trong cái vũ trụ này. Okay, so by all means stay away from this Vichy hell. Cái ngục A Tỳ là né nó, đừng có tới nó. Khổ lắm. Tội 5 ngũ nghịch là gì? What are the 5 rebellious offenses? They are killing your father. Ngũ nghịch là giết cha. Killing your mother. Giết mẹ. Okay. Killing, shedding the Buddha's blood. Làm chảy máu thân Phật. Okay. Now the Buddha is gone. Bây giờ Phật đi rồi ấy. Chảy máu còn làm chảy máu được không? Can you still shed the Buddha's blood? Yes. How? Destroying Buddha images. Bây giờ Phật đi rồi nhưng đều vẫn có thể làm chảy máu thân Phật được bằng cách mình hủy hoại những cái hình tượng của Ngài. That's why Danny there, who's dozing off back there, when I destroy Buddha and when we have typos and we have to destroy things that refer to Buddha's name, Buddha images, Danny says, don't do that. Bởi vì cái ông học trò tôi á, tại vì đang in kinh, đang in mấy cuốn sách kinh Nhật tụng, tại mỗi lần in trật một cái có mấy hình Phật, mấy cái chữ Phật này nọ thì mình phải xóa nó, mình đốt nó hoặc mình vất nó, thì ông này ông sợ lắm. Ông nói làm như vậy là đó là làm chảy máu thân Phật. Okay, that's shedding Buddha's blood. Not something I recommend. Okay, so Danny is right. Okay, and to this date, okay, he still thinks I shed the Buddha's blood constantly. Nói gì nói thôi á, tôi nói con đừng có lo, để thầy làm cho, để thầy làm mấy chuyện này cho. Có gì thầy xuống địa ngục, thế xuống địa ngục cho con. Đến ngày hôm nay ông vẫn nghĩ là tôi vẫn làm chảy máu thân Phật như thường. Isn't that right, Danny? I'm still shedding Buddha's blood, right? And no matter what I tell you, you don't believe it. Nói gì nói chứ không tin. As a matter of fact, yesterday I destroyed one picture of the Buddha, Amitabha Buddha, and one flanked by one yin and great strength Bodhisattva. Ngày hôm qua tôi mới hủy hoại một cái hình của Phật ngài A Di Đà, mới có ngài Quan Âm với ngài Đại Thế Chí bên cạnh đó. Okay. So Danny, I don't know how much longer I have with you guys, because I keep on doing this, I won't be long before I'm going to descend to the Avicii hell. Tôi tiếp tục làm như vậy, tôi cam đoan quý vị là tôi sẽ được gửi tới địa ngục.
Well, I will not comment on that. Okay, so 3, shedding a Buddha's blood. Okay, làm chảy máu thân Phật. 4, killing an Arhat. Thứ 4, giết A-la-hán. Killing a sage. Okay, giết một thánh nhân. Okay, be careful. Do not harm the sages. Okay. See, it's as heavy as shedding a Buddha's blood. Nó còn nặng giống như là làm chảy máu thân Phật vậy đó. Dễ sợ như vậy đó. Okay. So, for example, let's say there is a sage monk. Chẳng hạn như bây giờ có một ông thánh tăng đó. Hoặc là thánh ni cũng có. Let's see. No, let me stick with the monks. Thôi để tôi ở với thánh tăng này, khoan nói thánh ni ngày này nói bất tiện. Ok, thánh tăng, có một thánh tăng đó. And you don't know that's a sage monk, mà không biết là thánh tăng. Okay, and you harm him, mà giết ông, có bị tội không? Is it the 5 rebellious offense? Isn't it? It is, right? Whether you know or not doesn't matter. You kill a sage monk, you're committing the rebellious offense. Biết không biết không quan trọng, mà lỡ mà giết một người thánh tăng đó, là bị cái tội ngũ nghịch, một trong tội ngũ nghịch. Yes. Now Ước is worried. No more hunting for me. That's what makes life so difficult for you. No, sages do not have to be monks. Okay. In fact, there are many sages who are at a higher level than the monks I know. Ông hơi lo tiếng ngoài. Ủa, thưa thầy, mấy cái thánh tăng người thánh có phải là tăng không? Tôi nói không cần đâu. Thiệt ra tôi quen rất nhiều người thánh mà không phải là tăng, mà trình độ họ còn cao hơn mấy người tăng nữa. Yes, question. Now Danny wakes up. Shedding Buddha's blood, that's what always interests him. Yes. He sees me destroying Buddha images every weekend. Cuối tuần ông tới là ông thấy tôi là cứ phá hủy hoại mấy cái hình của Phật, của Bồ Tát không sao không lo được. Okay. Why am I doing that? If I don't do it, who's going to do it? Ông Mỹ ông hỏi, tại sao thầy làm như vậy? Tôi hỏi ngược lại, nếu thầy không làm thì ai làm bây giờ? Someone has to go to hell. Phải có người đi xuống địa ngục chứ. Yeah. Yeah. That's what Heng Yang used to do out there, under the sun. Yes. It's not that much better. Okay. So no, they don't have to be monks, and that's a problem. That's a problem because you can't recognize them. They just look like you and me. Well, look like you, not me. Cái khổ là những người thánh này á, nếu người ta không có lấy cái tướng người xuất gia, họ giống như những người tại gia thôi. Mình nhìn ta không ra. I tell you, there is a real famous lay person who's up there as well. If I bring out his name, you say, no way. If I mention his name, you never believe me. Bây giờ có cái vị này rất nổi tiếng, người tại gia rất là nổi tiếng, thánh nhân đó.
Mà nếu mà tôi nói tên người này ra, cái vị nó sao không được. Cái vị hiện thể nào tin tôi được đâu. Okay. This is why he's a sage. He's a sage because people can recognize it. Họ thánh là tại vì mình nhìn người ta không ra, mới gọi là thánh. Những người mà đi ra mà hô hào tôi là thánh tới cúng cho tôi, mấy người đó không phải là thánh. Tôi cam đoan cái vị như vậy. I can guarantee you, all those who go around and proclaim they're sages, they're fakes. Sages would never do that. Never, ever. In fact, I talked to one of Master Shin Hua's disciples last week. Tuần này mới nói chuyện một người đệ tử lâu năm với Ngài Tiên Hóa ở bên Canada, in Canada. He's followed Master Shin Hua 30 years now, about the same time as Randy. Yeah. Ông là theo đệ tử Tiên Hóa thọ ngũ giới cũng gần 20 năm, 30 năm rồi. Okay. Very loyal follower Master Shin Hua. Theo Ngài Tiên Hóa rất là trung thành. He says, I don't want to learn anyone else's dharma because I have my teacher's dharma already. Nói là tôi không học cái pháp bất cứ người nào khác, tại vì tôi có pháp thầy tôi rồi. Okay. And last year, năm ngoái ông gọi điện thoại qua. And last year he called me on the phone. He says, you know, Master, let me give you a tip. Nói, thầy biết nghe, con thương thầy lắm. Tại mình có duyên với nhau. Con mách nước cho thầy nghe. Con biết ông nhị tổ là ai rồi. He says, let me tell you, I like you. You know, we have good affinities together. We both Vietnamese. You know, and therefore, let me give you a tip. I know who the second patriarch is. I said, oh yeah? Nghe em có tôi mừng quá trời. What? My ears perked up. Nghe một cái, tai tôi nó vĩnh. Nhưng chó vĩnh. To nó cục xuống vĩnh. I went, oh yeah? Who is that? Mình cái tâm mình nói ai vậy, còn cái miệng mà nó vậy hả, vậy nó ai vậy hả, but my mind was jumping up and down, but my mouth was saying, oh really, who might that be? You know this guy, that's how you have to treat him. Tại sao tôi làm như vậy? Tại tôi quen là tôi biết cái tính ông này rồi. So I said, of course, you know him already. Ông nói, thầy biết ông này rồi mà. Trước thầy với ông ở trong Vạn Bậc Thành mà. He used to be at the CTTB with you. I said, let me think. With CTTB with me at the same time. Can't be second patriarch. Ủa, cái ông này ông vừa trước ở Vạn Bậc Thành với tôi, cùng một thời với tôi. Tôi nói không cách nào nhị tổ hết. Rồi sao who is he? Tôi hỏi ai vậy? Nói, ông đó mà. He said, that monk. I said, he's no patriarchs. Tôi nói, tôi nghe một cái đó, ông này mà sao ông tổ được? Sao mình nhị tổ được? Tôi dại, tôi khờ. Năm ngoái tôi còn khờ. Năm ngoái mình còn thô, chưa được chưa có bằng lượng sửa lưng, thành ra mình thẳng như thế. Last year I was way too direct. And this year I'm better because Hằng Liang keeps on complaining to me. He said, you way too you have to be, you know, cannot be that direct. Last year I was direct. I said, no way. I guarantee you he's not second patriarch. Tôi nói nó thẳng luôn, tôi nói nó thẳng cho ông biết, tại ông có lòng thương tôi thương người ai ông. Tôi nói ông này không cách nào mà nhị tổ được hết. Mình bắt con mà hỗn như vậy đó. See how daring I was. So I said, so of course he says,
He says he's the second patriarch. Ông nói ông này ông giấy đem thơ ra, ông nói có chứng nhận rằng ông này là được người thừa kế của ngài Hư Vân. He's certified by Master Xu Yun and Master Xuan Hoa. He has a letter. Có thơ đàng hoàng chứng nhận là ông này là tổ, hàng tổ. Tôi vẫn khăng, tôi nói không cách nào ông này cũng nhị tổ nữa hết. Tôi nói, but I always said, you can't sell me on this guy. He's no way he's second patriarch. I cannot tell you the reason, because if I tell you the reason, then the second patriarch is going to come and give me a hard time. Okay. Lý do tôi không nói cái gì, cái lý do tôi nói ông kia được, tại vì tôi nói mà quý vị nghe là ông nhị tổ tới ông chửi tôi, ông mắng tôi một trận, là tôi không dám nói. Okay. So let me skip on the reason I gave to him. But anyway, so he says, you don't believe me? I am his disciple here. Ông kia ông nói, thầy không tin con à? Vậy để con cho thầy nói với người đệ tử của ông. Người đệ tử này là thân cận với ông. Đích thân được nghe ông truyền pháp. Thành qua đây để mở đường trước cho sư phụ, để hoàng dương Phật pháp. So he says, if you don't believe me, I let you talk to his disciple who drew near him, received the Dharma from him. Okay, and she's here to pave the way for him to come and propagate Mahayana. I said, okay, let me talk to her. Được, để thầy nói chuyện. So I talked to Bhikshuni, a Vietnamese Bhikshuni, nói cái sư cô người Việt Nam. Actually, I was pretty impressed. And Vietnamese Bhikshuni drawing near the second patriarch. Wow, this is my chance to draw near a good known advisor. Hồi đó tôi nghe tôi mừng chứ. Tôi nói, một người Việt Nam, người ni Việt Nam là được người nhị tổ đích thân dạy. Trời ơi, mình quan lớn, sau này mình giàu to rồi. I talked to her. She said two sentences. Cái bà ni mà nói hai câu một cái, bên tâm người đó, she's no disciple of patriarchs. Bên này tâm tôi cái tưng nhảy nói, cái bà này làm sao mà đệ tử của ông nhị tổ được, mà sao mà mở đường cho ông nhị tổ được? Ông nhị tổ gì mà mới có thể để học trò mình qua làm bậy như vậy được? A second patriarch would never allow this kind of person to pave the way for him. Okay, so I told him, I said, there's no way this second patriarch and this lady here is no good either. Thành tôi mới nói ông kia, nói là không cách nào ông nhị tổ có những hành động như vậy, mà tôi nói thẳng với nhau, mình bỏ nhỏ với nhau. Cái sư cô này, sư cô tầm bậy lắm, đừng tin lời cô nói. He wouldn't listen to me. So a few days ago, thành ông này ông không tin tôi, vừa vài ngày trước nói chuyện điện thoại lại, ông kêu ông qua hỏi thăm lại. Tại về Vạn Thành thấy sư cô Hoàng Lượng mà không thấy tôi, nó nói ủa sao thầy Vĩnh Hóa sao mà dỗ sư phụ mà không về, bất hiếu như vậy. So he saw Hận Yang at CTTB and he didn't see me, so he said, well, how come this guy doesn't go back to his teacher's anniversary? Lack of respect. So he called me to find out. So I talked to him. He said he mentioned her name again. So ông mới nhắc lại cái sư cô đó. He said now he has a fallout with her. Now she's bad mouthing him. Bây giờ sư cô đó với ông này cãi lộn nhau, tại sư cô bây giờ nói xấu ông này. Tôi nói trước rồi không nghe lời. I warned him already. You should not draw near these types of people. Đừng có tham tới nhị tổ, lập công với nhị tổ nữa, nó tầm bậy. I'm telling you, you don't need to be greedy about creating merit and virtues with the second patriarch. Let me tell you, second patriarch does not need you. Khi mình tưởng tượng như qua, một ngày nhị tổ sao mà tới thèm tới mình, gì mà cần tới mình quá thấp. Mình cứ làm nó để muốn lập công với nhị tổ. See, this is what the people are out there, so many of them, trying to create the merit and virtues to help the second patriarchs.
if he really needs your help, I mean, you would know it already. Ông thực sự ông cần mình, ông đã tới hỏi mình từ lâu rồi, ông đợi mình tới hỏi ông. Tết mà đó. Okay, any questions? Okay, so that's 4. Okay, sage. You cannot tell. Mấy người thánh nhân á, người ta không phải là tăng nha, người thường cũng là thánh nhân nữa. Dễ sợ như vậy. In fact, let me tell you, I let you know a secret. Nói quý vị biết. Okay, in my eyes, these lay people are actually more important than the sanghas. Trong cái tầm mắt tôi, những cái người mà tại gia mà họ là thánh nhân, họ còn quan trọng hơn là những người tăng ni nữa. Okay. To me, they are sanghas. Đối với tôi, họ là trong tăng đoàn. Họ còn biết hơn về Phật pháp, cái nhiệm vụ họ còn quan trọng hơn những người tăng người ni. They understand more about Mahayana, and they're so much more important than the typical monks and nuns, even in my eyes. Yes, thắc mắc gì? Nói thánh là quả ngân tỉnh. When talk about sages, this is Goyin's personal interest. Yes. Không phải ma, không phải ma điên nữa. Tụi ma nó kinh lắm, tụi ma nó dữ lắm. Nó tới, nó phá mình. Nó phá mấy thầy, mấy cô cũng điên, thất điên bắt đạo tụi nó. Tại sao nữa? Rồi cái sau này là cái hòa thượng Tuyên Hóa, anh là biết làm đó. Xong cái người ta biết là hòa thượng Tuyên Hóa là vị Bồ Tát đó. Người ta đi đâu có khỏi uống ta cũng đi. Dạ, tôi tới được cảm ứng. Bây giờ mấy người thánh tăng mới tới Phạm Vật Thành để lộ ra. Là tại vì cái vị tới Phạm Vật Thành có cái cảm ứng, họ lộ ra cho cái vị tới. Bây giờ họ công phu, họ đã Tuyên Hóa đi rồi gần 20 năm rồi, 15, 16 năm rồi. Thành ra bây giờ đệ tử ông là tu tới nơi tới chốn rồi. We have to remember, yeah. Tại vì nó phải có những cái chỗ nó quan trọng như vậy để khi người tới Phật tử tới ta có được cái cảm ứng, ta phát cái lòng tin. Chứ còn mà cái người thường người ta không đủ phước, người ta không có cái gì mà trừu tượng quá thì sao người ta tin nổi. Thành cái đó nó quan trọng. Anyway, they say that the CTTB used to be not popular because people used to fear that you go there, you run into all kinds of ghosts and spirits. I said it's true. It used to be an asylum. Therefore, when you go there, it's not only then, it's still the case. Đấy không phải cái lúc trước, bây giờ tụi quỷ điên nó còn nhiều lắm á. Ở Vạn Vật Thành rất là nhiều. Today as well, you still have a lot of them. A lot of these ghosts of insanity are still there. Ask Randy, he'll tell you. I have friends I've taken that they refuse to stay there. Yeah. They refuse to eat there. They said at night we're going to go home or we're going to go to the hotel. This is a long time, this is in the 80s. They wouldn't go there. Yeah. So, but nowadays it's no longer the problem. Yeah, it's a lot better than it used to be. Yeah.
But anyway, nowadays is very popular because lots of people go there. People go there and they have responses. Because now the Master Shinhwa disciples have Kung Fu has increased tremendously. And therefore they pass it on to the faithful. And it's very important because people need to see some kind of concrete things to affirm the faith. I would tell you, if you go to CTTB, you never waste your time or your money. Nói thẳng quý vị mà có duyên mà đi được Phạm Văn Thành là không có phí thì giờ mà không có phí cái tiền bạc quý vị đâu. Rất là tốt. Okay. But the difficulty in going back to the lay people being sages, cái khó khăn của trở về cái ngũ nghịch đó. Cái người thánh nhân mà người thường á, nhận không ra thành nó phiền lắm. And therefore it causes big problems in that if you somehow harm them, you are in big trouble. Những cái người này mà mình biết á, mình hại người ta, tội nặng không thể tưởng được, tội rất là nặng. Okay. The fifth one, cái ngũ nghịch thứ năm, is to destroy the harmony of the sangha. Cái ngũ nghịch thứ năm là phá tan cái hòa hợp của tăng đoàn. Tội đó rất là nặng. Very heavy. Okay, so for example, you are upset at me because I scolded you. So you go to my colleague monk and badmouth me and get me to get into a fight with my colleagues, my nuns or my monks. That's you're destroying the harmony in the sangha. That will make you fall. No matter how many times you recite a Shranga mantra, no matter how often you ask me to help you with obtain rebirth, I think you're on your own. It's not something I can help either. Như quý vị mà lỡ mà tôi dùng lời hơi thô lỗ một tí mà mắng quý vị giận á, đem ra mà nói xấu tôi cho người khác, rồi tới người khác nói xấu tôi, rồi tạo cái sự bất hòa hợp giữa trong cái tăng đoàn, okay, thì cái đó là cái tội ngũ nghịch, tội rất là nặng. Okay. Thì quý vị có niệm Phật, có niệm Phật đi nữa, mà quý vị có niệm chú Lăng Nghiêm đi nữa, hoặc có thể nhờ giúp mà gửi bằng tranh nữa, tôi không đủ sức mà gửi nữa, tội nặng quá đấy. Mình cẩn thận cái chuyện đó. Okay, so don't commit these stupid 5 rebellious offenses. Thành ra né 5 cái tội ngũ nghịch này. In fact, there is some good news for you who are really evil type. Thì ra những cái vị mà thiệt sự mà đại ác, okay, xóa được. There's a dharma to erase these 5 rebellious offenses. As you investigate Mahayana more, there are many ways to erase these 5 rebellious offenses. Thì ra nó đúng ra những cái tội ngũ nghịch này xóa được. Đại thừa có rất nhiều pháp để mà xóa mấy cái tội ngũ nghịch. Nhưng đều thầy từ từ quý vị mà nghiên cứu về đại thừa xem thầy sẽ hiểu những cái pháp đó, sẽ biết những cái pháp đó. So the more you investigate Mahayana, you will be exposed to those dharmas. However, as far as the Earth Store Dharma is concerned, it's not feasible. Đều nói về dùng cái pháp của ngài Địa Tạng thì chưa đủ sức để mà sửa mấy cái vấn đề đó, xóa mấy cái tội ngũ nghịch.
Okay. Any questions? Does it answer your question? Yes. Are you concerned? Are you interested in the offenses or the sage part? I can ask about the five rebellious offenses. The what? The five what? The five rebellious. Yes. What about them? I remember hearing the Master Shenhua in lecture, the tape. He said that he commented on stealing temple stuff, and he mentioned that there's a bodhisattvas who say if you committed the five rebellious, Yeah. I can save you. yeah, but if you steal temple stuff, you cannot. You cannot be saved. That is true. That is true. Ông kể lại, ông nhớ là khi mà nghe Ngài Tịnh Hóa giảng pháp về cái tội ngũ nghịch này, thì Ngài mới kể cái chuyện là có một cái người Bồ Tát đó, Ngài nói là tuyên bố rằng là nếu như quý vị phạm cái tội ngũ nghịch, tôi còn cứu được, nhưng để quý vị ăn cắp của chùa thì tôi cứu không được. Okay. Thành ra cái khổ là vậy đó. Nhiều khi mình khổ tâm lắm, mình biết là mình những người tới mà gọi là bịp mình đó, cắp thì giờ của thầy đó, tội nặng lắm. Đừng có hòng mà được nghe pháp. Mình không hiểu cái đó. Ăn cắp thì giờ của thầy. Tới bịp thôi. Ăn cắp thì giờ của cô, tới để bịp mình thôi. Chết mấy người đó chịu, không cách gì giúp người ta được. Dễ sợ lắm. Thành vào chùa cẩn thận, đừng có làm cái gì đó mà. So I'm saying, for example, you go to the temple Danny and you steal my time. You steal my time. You come to me with false pretenses. That's stealing my time. Okay? That's a very heavy offense. Because that's theft. Okay? And so you steal my time, I can tell you that you'll never be able to hear my Dharma. Because that's what's most important to me. My time is spent on speaking Dharma and teaching Dharma. You try to steal it so that I waste my time talking to you. Instead of teaching, you never receive my teaching. Thành ra nó hiểu những tai hại, nó tới, nó nói nó này để nó tìm tòi để nó ăn cắp của pháp mình là chết, tụi nó chết ngắt hết, mình chịu thôi, không làm gì được hết. Tai hại không thể tưởng được, không thể tưởng tượng đâu. Mấy cái chỗ Tam Bảo, thường trú Tam Bảo rất là cẩn thận. That's why when you go to the temple, be extremely careful. Do not take anything that's not given to you. Thành nhớ vào chùa, làm ơn quý sư cô như vậy, Phật tử nói rõ ràng, những cái đồ gì mà không cho, không được lấy. Because you take it without being given, you're stealing from the temple. Thành ra vào chùa, lấy một cái gì mà không được cho phép, cái gọi là ăn cắp. So that's why I said earlier, you try to con me, take up my time on purpose, okay? Then you're stealing my time. Thành hồi nãy tôi nói đó, tới để bịp thầy, gạt thầy để muốn tìm hiểu cái này thôi. Thiệt ra là gọi là có cái mưu toan để mình tìm hiểu thôi, mình moi móc để nào thôi. Cái đó là ăn cắp thì giờ của mình. Nó dễ sợ như vậy đó, không biết. Họa nó tới mà trở tay không kịp đâu, kinh hoàng lắm. It's very serious offenses. You cannot be saved. Cứu không được, mình không đủ sức cứu.
Bồ Tát cứu không nổi, mình hơi mình tài cán đâu mà cứu họ nổi. Even the Bodhisattvas cannot help them. Who are we to help them? Có một cái nhóm, nó có một nhóm người tôi biết tới chùa để mà tìm cách để mà phá thôi. Mấy người đó mình chịu, mình sao mình nói người ta được. So I know for some people who come to the temple, maybe from my prior offenses against them, now they come to my temple, finding ways to destroy me, finding ways to give me a lot of hassle and cause problems for me, cause destruction in my temple. Okay? I know it's from prior conditions where I offended them and I caused them a lot of harm. Now they're coming back and trying to get even, understandably. But because of where I'm at right now, it causes a lot of problems for them. There's nothing I can do about it. That's what's fascinating about it. Nó kinh hoàng tại mình không muốn hại người ta tự hại lấy. Nó dễ sợ như vậy đó. Nặng lắm. Cái vị không tưởng tượng được. You cannot possibly imagine how incredibly heavy these retributions are. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. Does this mean we shouldn't flush the toilet without asking someone? Things like that? I don't know. Maybe you should. Maybe you should even go to the toilet. Even how's that? Không hỏi vậy thôi. Mình nên xối nước. Cái này tôi không biết. Thì nếu mình không nên xối nước thì mình không nên vào phòng tắm luôn nữa. You can't go to the restroom and might not show up in the temple. Không vào phòng tắm được thôi, tới chùa làm cái gì? You can't take it to extremes. Okay. What is meant by the stealing karma? Cái phần mà nói chuyện cấp đó, okay, refers to a few conditions you have to pay attention to. Cái ăn cắp đó nó có một vài cái điều kiện quý vị phải để ý tới. Number one, first and foremost, chuyện quan trọng nhất là muốn ăn cắp. Stealing mine. Okay? I'll give you this mouse here. And you like it. And you take this, you put it in your pocket, and you walk out of here. That is intentionally stealing. Very heavy offense. Đưa cái này thấy là thích, để trong túi, bước ra khỏi chùa. Cái đó là cố ý mà ăn cắp. Whereas you use a mouse and somehow it ends up in your bag and you walk out there not intending to steal, then it's not. It's still repentable. Ngược lại, nếu cái vị thay vì không chú ý tới mà how do we do this thing? Hả? Thank you. Ngược lại, cái vì vô ý mà không có cái tâm muốn ăn cắp á, thì cái tội đó còn chữa được, còn cứu được. Is it clear? Very important. Don't come intending to steal from a temple. Chuyện quan trọng nhất, tới chùa với không phải mục đích để ăn cắp thì còn cứu được. Okay? Now, let's say you come to the temple with the intention to steal. Ngược lại, quý vị tới chùa để ăn cắp. Okay. But you change your mind. Tới đó ăn cắp, nhưng đều nhìn mặt sư cô Hồng Đường thấy dễ thương quá. Thôi, không muốn ăn cắp nữa. Thì không sao hết. So you look at my nice face, my kind face, and you say, oh, I'm not going to steal from this guy. Then it's okay too. Okay? Or you steal something of inconsequential value. Hoặc lỡ ăn cắp một cái đồ gì mà rẻ tiền, less than $5 approximately. Nó trị giá nó dưới $5. Okay? For example, you go out there, you break a twig, a branch, because you like, bring it home and plant it. Okay?
that is not worth $5. It's not a big deal. Chẳng như bẻ cành cây, đâu có trị giá dưới $5. Không sao, tội đó còn nhẹ, không sao, tha thứ được. Okay? So for example, the Buddhist disciples, Vietnamese Buddhist disciples on New Year's Eve, Vietnamese lunar New Year, they go to the temple and climb on trees and get the oranges and the kumquats and so on. Okay, less than $5, no problem. Như trong chùa Việt Nam mình có truyền thống đêm giao thừa là leo lên cây, tới chùa leo lên cây, hái cam, hái quýt, hái kim cúc, mà hái mà không lấy hái hơn $5 thì không sao hết. Trên $5 là chết rồi. Mình là người xuất gia, mình phải dạy ra cái rõ ràng như vậy. Chứ mình mà người xuất gia mở chùa ra, whereas this is I say this, I explain this because I want it to be clear for left home people. We are left home people. We should explain this to the Buddhist disciples. Mình người xuất gia mở chùa ra, mình phải nói rõ ràng cho Phật tử hiểu. Tại nếu như mở chùa ra mà để cứ chấp nhận, giống như mấy thầy mấy cô thời đó tôi tới, lúc tới chùa là cứ là thôi kệ, tới mà giao thừa là mấy cái cây nó tan hoang hết, nó bẻ cây, nó nát bét cái cây hết. I used to go to the Vietnamese temple and they tell me that on New Year's Eve, expect all the trees to be destroyed. And they say, this is how they all are. We can't do anything about it. Là tôi nói, thành mấy thầy mấy cô cứ nói là mấy học Phật tử ta cái thói ta như vậy rồi. And you know, I was climbing on those trees myself. Hồi đó tôi cũng leo cây nữa. It's very personal to me. Cái chuyện với tôi, cá nhân tôi, nó có liên quan tới. Mình đã từng leo cây mà, mình đã từng bẻ cây mà. And you know, to me it's unacceptable. It's not my fault. If they know about it and they do not warn us. It's not my fault. Nếu như tôi làm như vậy, mà quý thầy quý cô biết là tôi sẽ tới làm chuyện tầm bậy như vậy, vẫn cho phép tôi làm á, không phải lỗi của tôi, lỗi quý vị, của quý thầy quý cô. Quý vị quý cô sẽ đọa, nhưng phải tôi đọa đâu. I'm telling you that because I'm not the one who fell, who would fall. The left-home people in the temple are the one who fall, not me. Because they allow me to steal from them. Okay? So I fall to a smaller hell. Thành tôi rớt ấy, cái địa ngục tôi nó nhẹ hơn tí. Tôi vẫn rớt như thôi. Không phải địa ngục A Tỳ đâu. So I will not fall to a bitchy hell. I fall to a smaller hell, like the hell where they chop off all my hands and my limbs. Chắc tôi sẽ rơi vào cái địa ngục mà nó chặt hết hai tay hai chân mình luôn. Yeah, it's better than a bitchy hell. Let me tell you, much better. Yes. Tệ quá rồi con ơi. Don't you love it? I mean, she sets herself up beautifully. Tôi nói tệ quá rồi. Too late. Mấy cái người Phật tử này họ khờ không thể tưởng được, lớn đầu như trong mặt cũng khờ không thể tưởng được. Hỏi nhưng mà sao ta lời cách nào khác được đâu. Nếu như cái tâm mình cũng phải ăn cắp á, thì tội nó còn nhẹ. Nhớ không? Sao hết đó? I said, remember I said what I just explained? If you do not intend to steal, then it's okay. Okay? Yeah, it's still reasonable. It's still manageable. If you intend to steal, it's nothing that can be done for you. Cái tâm vào ăn cắp không có làm gì được hết, mình chịu thôi. Tâm mình không ăn cắp thì còn gỡ được, ok? Thành bây giờ chỉ khó cúng cái nhà cho chùa bằng Phật đi thì chuyện nó xóa hết. So I say go and sign your house over to CTTB, everything will be okay. Nó dễ sợ như vậy.
lấy một trái đào trong chùa ra cúng cái nhà chưa chắc là gỡ nổi nữa. Think about it. You think I'm kidding? You steal one small peach from the temple. You use your house to pay it back. It may not be enough. Dễ sợ như vậy. How scary it can be. Cẩn thận, vào chùa cẩn thận, đừng. Thành ra bên Phạm Văn Thành nó hay vậy đó. Họ vào họ dặn kỹ lắm. Họ nói nó đừng. Yeah. They say it's very clear. This is why I really appreciate it. Like 20 years ago, I used to go to the Vietnamese temple and Chinese temple, and New Year's Day, and everyone was they can't wait until it's over, and they make it has such faces. It's ridiculous. Cái đó là mấy năm trước, mấy chục năm trước tôi tới mấy chùa tôi bất mãn chuyện đó. Tại vì mình biết nó sai, tại sao mình nói Phật tử với đàng hoàng? Cùng lắm mất lòng thôi thì đi qua chùa khác phá, nhưng mà tới chùa mình phá làm cái gì? Đi tới phá chuyện Tam Bảo, kỳ cục. Okay. So anyway, I'm still working on my health time. Tôi vẫn còn cố gắng gỡ gạt mấy cái tội đó. Terrible. Làm sao mình làm như vậy sao nó tới chùa nó đốt chùa mình như tưởng. That's why if you allow that happen as a sanghas, don't blame them in the future. They come to your temple and burn your own temple down because you are the one who make them fall. Mình hại nó sao nó tới nó hại mình lại được. Nó đúng. Phải trả chứ. Okay. Oh well, enough of the health. Any other questions? It's depressing, let me tell you. I mean, it's silly things people do. Nghe mình ngáo ngán luôn á. Mình có những cái lỗi lầm nó tai hại không thể tưởng được. Okay, so 1109, 1109. Speaking or reciting Buddha's name, nói về cái niệm Phật. There's a famous monk called the Dharma Illumination, ngài Pháp Chiếu Đại sư, tới Ngũ Đài Sơn. He went to Mount Wu Thai and saw Manjushri Bodhisattva and Universal Worthy Bodhisattva speaking Dharma to the assembly. Tới đó thì thấy được ngài Văn Thù Sư Lợi với là ngài Phổ Hiền Bồ Tát đang nói pháp, đang thuyết pháp. So the great master bowed. You can tell that this guy has spiritual powers. Biết ngài là cái người pháp sư này có thần thông, thấy được ngài Văn Thù Sư Lợi, thấy được ngài Phổ Hiền Bồ Tát. You can see Manjushri and Universal Worthy Bodhisattvas. Okay, so he bowed to them, mới lạy xuống, đảnh lễ, and ask, this is the key right here. You bow and you make sure you ask. Phải nhớ cái pháp là như vậy. Thấy thánh nhân một cái, sụp xuống lạy, xong quỳ xuống, thỉnh pháp. Okay, so he said, what is foremost? What is foremost in this Dharma ending age? Cái pháp nào mà tối cao nhất trong trong cái thời mạt pháp này? Manjushri Bodhisattva said, ngài Văn Thù Sư Lợi trả lời, of all the Dharma doors, none is better than reciting the Buddha's name. Trong tất cả những pháp môn thì không có cái pháp môn nào mà nó hơn là pháp môn niệm Phật. It is through the recitation of Buddha's name that I obtain my wisdom. Tại vì nhờ niệm Phật mà tôi đắc được cái trí huệ của tôi, trí huệ của Phật đó. So the Dharma Master further asked, which Buddha's name? Thì ngài
Pháp Chiếu Đại Sư mới hỏi tiếp, nên niệm cái hồng danh của, nên niệm vị Phật nào? He said, Amitabha Buddha has inconceivable powers. He's reciting his name in earnest without interruption. Nói là ngài A Di Đà Phật á, có bất khả tư nghị thần thông, với là nguyện lực, nên hệ niệm cái tên ngài. At the end of life, you will definitely be reborn in his Buddha land. Sau cái cuộc này, sau cái cuộc đời này, niệm Phật như vậy sẽ được vãng sanh Tây phương Cực Lạc. You will be reborn. You see, you read this slide, don't understand the subtlety of the teaching. Quý vị đọc cái tấm này, quý vị không thấy được cái tế nhị của cái bài học trong này. You see what's beautiful about this slide here? Có thấy cái hay của cái pháp cái tấm này chỗ nào không? Okay, anyone? Well, it says recite the name in earnest. Yes. Without interruption. Yes. That's not just reciting the name. It's qualified. You have to mean it. He says should. Should, yeah. He didn't say must. Nói là hệ niệm. Ông nói là hệ niệm phải là dễ, và ai làm được. Tôi nói nên, cái lời khuyên là nên chứ phải là phải. Ông nên hệ niệm A Di Đà Phật. Chứ ngài Văn Thù Sư Lợi không nói ông phải hệ niệm. Mình cố gắng hết sức mình hệ niệm thôi. So you try your best to recite in earnest and without interruption. All right? Very good. What else? Cái gì nữa? Yeah, if you can. That's the goal. You put a goal in front of him. So you just, even if you can recite the name, you still... The goal is to recite the Buddha's name until you can do it in earnest and without interruption. That's the instruction. Cái này á, là cái lời giáo huấn á, là cái pháp môn á, là niệm Phật, mà niệm Phật tới cái trình độ là hệ niệm, cực kỳ thành tâm và không có gián đoạn. Okay? Okay, you're getting closer. Okay, cái pháp này chỗ nào? Yes. Well, this is the foremost method because in this time that it's hard for us living beings to cultivate in the Dharma ending age. This is basically the best, most efficacious way to guarantee getting off the wheel. Pháp môn này là đệ nhất pháp môn, tại vì cái thời này là tốt nhất cho chúng sanh. Okay, you guys don't get it. You see, I'm making fun of you because you see, unless I explain these subtleties, there's no way for you to catch them. Tôi nãy giờ tôi đùa với quý vị, coi thử quý vị tới, chứ còn quý vị tôi biết quý vị không thấy được cái này, thành ra nếu tôi không giảng quý vị không thấy được cái này. Okay, listen. Okay, he says here that, okay, this is the beautiful Dharma in this, the beauty in this Dharma here in this slide here is this. Cái tuyệt, cái hay của cái tấm này chỗ này nè. Một cái người pháp sư, đại pháp sư. This is a very famous big shot in Buddhism. All right? He went to a pilgrimage. Một người đại sư như vậy bỏ thì giờ ra để mà đi hành hương. Number 2. Okay? Đó là phần thứ nhì. Có thành tâm như vậy đó. So he's going on a pilgrimage out of sincerity, right? You don't become a very famous and a great master unless you're extremely busy and you have a lot of things to do.
một cái đại sư rồi, rất là bận rộn, đủ thứ chuyện mà làm, đi hành hương tới ngũ Đại Sơn. So he went on a pilgrimage to Wu Tai Shan, okay, Wu Mountain, okay. And this guy has spiritual powers, therefore he could see Manjushri and Universal Worthy Bodhisattvas. Cái ông này á, đã không phải đã là đại sư đâu, còn có thần thông nữa, thấy được hai cái vị Bồ Tát đó đang nói pháp, thấy một cái làm gì, lập tức sụp xuống, lạy. The moment he sees them, he bows down and requests for instruction. Thỉnh pháp ngay lập tức. All right? And because of that, vì như vậy mới được truyền cái pháp môn. That's why he was taught. Taught what? Reciting Buddha's name. Được truyền pháp môn. Pháp môn là niệm Phật. Okay? Được truyền pháp môn niệm Phật rồi, mới giảng nghĩa cho biết thêm nữa. Then he is further taught that make sure you recite the Amitabha Buddha's name. Quan trọng nhất trong pháp môn niệm Phật này là phải niệm danh hiệu Ngài A Di Đà Phật. Why? Tại sao như vậy? Tại vì Ngài đó có cái nguyện lực là sẽ kéo mình, tiếp dẫn mình về Tây Phương Cực Lạc. Because of Amitabha Buddha's vow power to pull us to Western Bliss Pure Land. Meaning, in other words, nói cách khác, nếu như ông mà niệm Phật, niệm Ngài A Di Đà Phật, hệ niệm Ngài A Di Đà Phật. In other words, if you, Dharma Illumination, Dharma Master, recite Amitabha Buddha's name in earnest and without interruption, okay? Then I guarantee you, you will be reborn in his Buddha land when your time is up. Ngài Văn Thù Sư Lợi nói, nếu ông nghe lời tôi, niệm Ngài A Di Đà Phật, okay, thì khi mà lâm chung, tôi cam đoan là sẽ được vãng sanh. Đại phước không? Con về con niệm A Di Đà Phật, con sẽ vãng sanh. Nói cách khác, thọ ký sẽ được vãng sanh. In other words, Manjushri Bodhisattva certified that if Dharma Illumination, Dharma Master, recite Amitabha Buddha's name, he will be reborn at Amitabha's Western Bliss Pure Land. No need to go to our temple. Không cần tới chùa mình. Isn't that incredible? He's got it made. Xong rồi. Không còn gì mà lo nữa. Dễ sợ không? Phước lớn không thể tưởng được. Is the implication that everybody can do this? No! Only him. Get it, be clear about it. He's the one who went. Không hỏi là bộ ai cũng làm được. Không, phải nghe cho rõ. Cái tấm này của cái ông này thôi. Ông này là ông nổi tiếng, ông bỏ ông đi hành hương. This guy is a famous one. Went on pilgrimage. Okay, took the time to go on a pilgrimage. No money, no support, no whatever. A lot of hardship. In back of those days, to go on pilgrimage, it's a long and arduous process. Very, very dangerous. Very tiring. Yes. He asked what is foremost dharma for living beings in Dharma ending age. He didn't say what is foremost dharma for myself. Precisely. Thank you. This is why he's called a great master. If you were to ask, what is good for me? Then Manjushri says, okay, just come back. I'm busy right now. Okay, I'm speaking Dharma right now. Does it make sense to you?
That's why he's a great master. Ông này ông bắt lẽ tôi. Ông nói này, thầy sẽ nói gì kỳ vậy? Ông hỏi là cái pháp gì mà đệ nhất pháp cho tất cả chúng sanh? Tôi nói bởi vậy ông mới gọi là đại pháp sư. Nếu ông hỏi thưa Bồ Tát, cái pháp gì mà tốt nhất cho con? Tôi vì nghĩ ông Bồ Tát nói sao? Take a number. Lấy cái số đợi đi. Thầy đang bận, thầy đang nói pháp, con đợi tí nha. Nói tới đại sư tôi kiếm cái pháp cho chúng sanh chứ đâu kiếm cho tôi đâu. Thì ông kia phải trả lời chứ. Because he was seeking dharma for on behalf of living beings. That's why he found the answer. And in answering the dharma for all living beings, actually he's getting the dharma for him that's optimal for him. Chính vì cầu pháp cho tất cả chúng sanh, thành ra được cái pháp cho tất cả chúng sanh mà nó thích hợp nhất cho mình nữa, mà cam đoan mình sẽ được vãng sanh nữa. This is how Bodhisattvas teach, by the way. Mấy Bồ Tát là dạy như vậy đó. Okay. So it's the tip. Part of the tip is that don't go to the Bodhisattva and say, Quan Yin, please help me. Đừng có tới gặp ngài Quan Bồ Tát, ngài gặp A Di Đà, ngài Văn Thù Sư Lợi đó. Bồ Tát cứu con, giúp con.